Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình giới thiệu cho các bạn cách truyền thông của màn hình full mây. Thì nếu mà các bạn theo dõi mình thì trong kênh của mình đã có làm về màn hình full mây này rồi, màn hình của hãng full mây. Thì ở đây các bạn thấy là cái mã của nó này, đó, mã nó là QM3G 70FH ha. Thì cái QM3G là theo cái BLC FX3G ha, và 70FH á, là cái màn hình, cái mã màn hình nó là TK 76070FH. Và đây là trong này thì nó có tích hợp màn hình và BLC trong đây luôn, và có cái chỗ này là cái sợi cáp, các bạn thấy đây là HDMI này, đây là BLC này, thì là dùng cổng Type-C hết ha, dùng cáp Type-C. Và bên cạnh đấy là mình có cái đồng hồ NMCC của hãng Omron ha, NMCC. Và cái màn hình này hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn là truyền thông qua cái chuẩn Modbus RTU ha. Thì cái cách thiết lập và kết nối nó với cái đồng hồ NMCC này qua Modbus RTU ha. Thì nhưng mà qua bằng phương án là bằng BLC nha, thì mình sẽ kết nối qua cổng BLC. Thì ở đây các bạn thấy là mình sẽ có cái cổng là nó ghi ở đây là AB này, thì cái cổng này là cổng Modbus RTU. Và ở bên cạnh đây này các bạn thấy nó có một ô AB1, nhưng mà cái màn hình mình không có hỗ trợ cổng AB1, thì có nghĩa là AB này là bọt 2, còn AB1 là sẽ là bọt 3. Nhưng mà con này không hỗ trợ bọt 3, cho nên là các bạn chỉ có thể xài được bọt 2 thôi. Thì hôm nay mình sẽ khai báo ở bọt 2 ha. Nó sẽ kết nối vào thiết bị ngoại vi ha. Đầu tiên là mình sẽ mở nguồn lên và mình sẽ cắm cái cáp kết nối giữa màn hình và máy tính. Thì để mình lập trình cái màn hình trước, thì mình sẽ cắm vào cổng màn hình này, cổng HDMI này. Rồi và cái màn đồng hồ thì mình đã set về Modbus RTU rồi ha. Đầu tiên là mình sẽ đi tới cái lập trình cái màn hình trước ha. Mình chọn phần mềm này, phần mềm này là phần mềm lập trình màn hình ha. Rồi mình mở một dự án mới, rồi LHV này ha, và mình chọn module của nó, model của mã màn hình. Thì cái con của mình là nó là 70FH, thì mình chọn là TK 70FH ha. Rồi mình sẽ chọn OK. Rồi ở đây nó kêu là chọn cái BLC mà để kết nối á, thì mình chọn là 3G ha. Đâu rồi? Còn này Samsung đây nè, mình chọn là Kunmei BLC 3U 3G ha. Kunmei nha các bạn, không phải chọn là FX3U đâu, mặc dù nó sẽ xài phần mềm của 3U nhưng mà nó là Kunmei. Rồi cái này thì mặc định đây, cứ đợi mặc định nó tự nhận với nhau rồi. Rồi chọn OK luôn ha, cứ mặc định. Rồi mình sẽ ở đây mình sẽ làm một cái button đi ha. Cần button người ta chắc mình cũng không cần button đâu, tại vì mình lập trình cái đồng hồ thì mình chỉ cần đọc và ghi thôi. Thì mình mở lên là mình chạy luôn, nhưng mình không cần khởi động gì hết, nên là mình chỉ cần hiện display thôi. BV này mình sẽ chọn một cái test đi ha. Test đâu? Đây. Cái test là BV này ha, BV
bự bự lên xíu. Rồi BV cái này là chỉ là cái test thôi nha, mình viết cái thêm một cái test nữa là HB automation bự lên xíu. Đây là VV. Rồi chọn là display, là chọn number display đi ha, bự bự lên, là mình đọc về mình cho là D0 này ha, D0. Mình chọn D0 hay là mình chọn trong bảng cũng được, mình chọn D0 ha. Và giá trị nó là một dấu phẩy sau dấu phẩy ha. Cái này mình chọn 3 thôi, 3 số thôi. Ok. Và mình chọn cái font, cái chữ nó bự hơn xíu đi. Mình chọn cái chữ là bằng màu xanh đi ha. Sao chữ nó vẫn là màu đen ta? Chữ này mới là màu xanh là chữ này. Rồi. Rồi, copy một cái, mình chọn cái này thôi, copy cái này thôi. Cái nữa là SV, là cái này mình sẽ nhập được. Rồi. Đây. Input rồi. Number entry này. Nhập vô. Là D200 đi ha. Mình cho nó một chữ số, dấu phẩy á, sau dấu phẩy một chữ số. Và cái test mình cho nó bự lên là cái này là màu đỏ đi. Mình cho 72, ok. Rồi, BV và SV rồi ha. Mình sẽ nạp vào trong cái này là D200 nha, cái này là D0. Nạp vào. Finish. Cái này là cái chương trình cũ ha. Bây giờ mình sẽ trong đó nó có BLC rồi, cho nên là nó sẽ như vậy. Thì mình sẽ nạp một cái chương trình trắng, xong mình viết lại ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào viết BLC. Thì chúng ta mở G lên, tạo một BLC là edit 3G ha. Chọn 3G nha, nó là 3G chứ không phải 3U đâu. Rồi bây giờ mình sẽ vào cái mình sẽ đổi cái cổng kết nối này qua cổng BLC, và mình sẽ nạp mỗi chương trình trắng này vào ha.
đặt chương trình tránh này vào thì cho nó đi về tránh hết mặc định hết đi. Rồi mình sẽ làm lại cho các bạn xem. Rồi mình clear BLC luôn ha, memory clear này, đang run, cái BLC đang run không clear được. Mình chọn chỗ nào stop, ở đây nó không có nút stop luôn, con này nó không có nút stop. Vậy thì mình sẽ vào trong cái BLC này này, chọn remote rồi chọn stop. Yes. Các bạn vào đây này, online này, remote operation này, chọn stop ha. Yes. Rồi sau đó mình clear, memory clear. Rồi xong. Rồi sau đó là các bạn muốn rinh lại thì chúng ta chỉ có tắt mở nguồn lại thôi, nó sẽ tự động rinh lại. Rồi sau khi tắt xong mở lên lại nha. Rồi bây giờ mình sẽ mình sẽ chọn ok. Bây giờ cái này là cái con này á, là mình sẽ chọn là ID flavor của cái đồng hồ á, là mình đã cài nó là ID nè, ID là bằng 1 này, power rate là bằng 9600 này, BS này, rồi parity là even là non. Còn stop bit data length lên là 18 bit và stop bit là bằng 1. Thì cái này là mình đã set trên cái đồng hồ này ha. Ribbon time thì mình đỡ là 15 ms, thì cái đó nó cũng không quan trọng lắm ha, chủ yếu là cái này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lập trình, bắt đầu lập trình. Thì mình sẽ mở tài liệu lên, trong cái phần manual của nó có hướng dẫn về cái cách sử dụng lệnh ADVR và kép này, thì chúng ta sẽ làm tương tự như đó ha. Thì mình sẽ dùng 8002 để mu E0 mu HE081 vào D8120 và set 8125 8196 M8002 mu HE081 vào D8120, làm viết y như nó luôn ha. Set M8125 set M8196 8125 và 8196 ha, set hai cái này lên. Mu K0 vào D8397, mu K0 vào D8397. Rồi thì mình sẽ quay lại mình giải thích cái này là cái gì. Cái này á, 8125 á là cái đây này, 8125 á là bật cái tính năng Modbus RTU lên, chạy với cái mod là Modbus RTU ha. Rồi 8196 chính là cái 8196 tức là cái bọt truyền thông, là mình đang sử dụng bọt 2. Tại vì lúc nãy mình có AB á, và A1B1 á, thì nếu A1B1 là sẽ là bọt 3, còn con này nó chỉ có hỗ trợ một cái bọt là bọt 2 thôi.
thì mình sẽ khai báo nó là port 2 ha. Rồi D8397 thì là cái gì? Thì D8397 mà bằng không á, cái thanh ghi D8397 bằng không á là nó bật kích hoạt cái tính năng là sử dụng lệnh ADBR và kép lên để dùng truyền thông cho cái port 2 này. Thì mình đang xài port 2 và kích hoạt cái truyền thông lên ha. Và mình bắt đầu mình viết cái lệnh là read cái giá trị cái chỗ này nữa là cái địa chỉ mà đọc là SBV á, BV nó là địa chỉ là H2000, còn SV á là địa chỉ nó là H2103 ha. Các bạn nhớ cái địa chỉ này thôi là chúng ta sẽ đọc đúng cái địa chỉ đấy lên là sẽ kết nối được. Rồi bây giờ chúng ta sẽ viết ví dụ như NDM0 đi ha. Rồi mình sẽ mình viết luôn lệnh ADBR với kép. Rồi địa chỉ là cái địa chỉ này là K bằng 1 này, con này là server số 1, do mình đặt nó là ID của nó là bằng 1 này nên là mình sẽ viết bằng 1 còn cái này á, thì tại sao nó là E081 á, thì nó là ở trên đây. Mình sẽ quay lại ở trên đây, đây E081 thì dịch 8120 này, thì E081 là cái gì? Mình sẽ là mở cái này lên, E081 sẽ là 3 bit đầu tiên này là on lên hết. Rồi như vậy là mình sẽ coi lại 3 bit đầu tiên này là xếp bằng 1, xếp bằng 1, xếp bằng 1 này. Đó. Các bạn thấy không? Xếp bằng 1, xếp bằng 1, xếp bằng 1 là do tài liệu nó yêu cầu xếp bằng 1 thì mình xếp bằng 1. Còn cái bit số 12 này mình không set là vì nếu mà mình chạy Modbus RTU á, thì mình để bằng 0. Còn mà chạy ASCII á, Modbus ASCII á thì các bạn mới để bằng 1 thôi. Thì mình đang là để bằng 0 này. Tại vì E081 là nó bit này là bằng 0 này. Rồi còn mấy cái bit 4 cái bit này là Bauret và Barati thôi, Barati Data Lane ở dưới này. Đây nè. Bauret mình chọn 9006 thì là cái bit số 7 này on này là bằng 1 này, còn lại up, còn lại là cái này thì chỉ có bit 1 là 8 bit, bit 0 là sẽ on thì nó là tương ứng với 8 bit, còn mấy cái này non thì nó bằng 0, subdot bit bằng 1 thì bằng 0 hết luôn, cho nên nó có tổng của nó lại là E081 ha. Rồi bây giờ mình quay lại lệnh ADBR với kép thì mình sẽ dùng lệnh H3 này ha. H3 là read, rồi mình sẽ là H2000 là cái địa chỉ của BV của thằng này. Đây, địa chỉ BV này, đọc cái địa chỉ BV này là H2000 này. Rồi tiếp tới là đọc bao nhiêu thanh ghi thì mình đọc 1 thanh ghi thôi. Rồi mua vào cái địa chỉ D0. Rồi như vậy là xong ha. Rồi bao nhiêu đây là đã đủ chạy rồi, nhưng mà bây giờ mình sẽ thử này nha. Rồi vào. Và mình lưu ý cho các bạn là cái này nữa, cái kênh nối á, cái nối của con này thì mình chọn cổng USB nha, tại vì cổng Type-C chính là cổng USB. Còn nếu mà bán PLC thường thì nó chọn RS232, nhưng mà con này thì chọn là USB nha, nó tự nhận rồi nè. Rồi sau khi mình nạp vô như vừa rồi á, mình có thể là online nó lên, xong mình kích hoạt M0 này lên. Đó, các bạn thấy là nó đã đọc được giá trị lên rồi nè. Bây giờ mình cầm cái que nhiệt lên cho nó tăng nhiệt xem. Tuy nhiên là nó bị đơ,
nó bị đơ cho nó không cập nhật đúng, nó chỉ đọc lên thôi. Đó các bạn thấy không, nó đơ là nó D0 hiện tại là vẫn đang đọc nhưng mà nó lại không có nhận giá trị mới nữa, nó chỉ nhận một lần lúc đầu thôi. Bây giờ mình tách M0 này, mình bật lại này, các bạn thấy nó cập nhật giá trị mới không? Nhưng mà khi giá trị thay đổi nhảy lên nữa rồi này, mình tăng lên nữa này, cầm cho nó tăng nhiệt lên. Đó thì nó lại không nhảy, thì là bắt buộc là cái này phải nhảy liên tục. Vậy thì mình chọn cái mode này, mình sửa online luôn ha. Mình có thể sửa là LDM8012 rồi mình cho nó cập nhật liên tục. Đó thì cứ 100 giây là mình đọc lại một lần, ok chưa? Cái đó là nếu mà muốn đọc BB thôi. Bây giờ chúng ta muốn set SB xuống nữa thì sao? Set SB xuống nữa thì sao? Đó cho nên nó là ở trong tài liệu nó hướng dẫn cái này nè, nó viết theo kiểu là đây không cái này rồi ADVR kép này, các bạn thấy không, nó đỡ là T10 và nó đỡ cái mở tiếp điểm thường mở, tiếp điểm thường đóng. Thì khi T10 on á, thì cái này nó ngắt ra, và nó ngắt ra thì nó mất nguồn, nó lại đóng lại tiếp thì nó đọc lại. Thì có nghĩa là nó làm là con này đọc một phát rồi tách, đọc một phát rồi tách liên tục. Như vậy thì nó cập nhật trạng thái ha. Cái màn hình do mình đợi cái chế độ ngủ ha, nó sleep. Rồi như vậy á, thì chốt lại là cái lệnh này muốn hoạt động được thì nó phải chớp tắt ha, nó phải chớp tắt thì nó mới truyền liên tục được ha. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ phải viết một cái hàm, mình sẽ viết một cái hàm. Bây giờ mình muốn đọc nữa thì nó sẽ treo ha. Nếu mà mình viết một cái lệnh nữa là mình copy ra đây, mình viết một cái lệnh nữa là lệnh H6, dùng đỡ ghi cái thanh ghi xuống ha, và 103 ha, một thanh ghi mà D200. Cái này là lệnh H6, lệnh H6 là ghi cái giá trị này xuống, ghi cái giá trị này SV này xuống là 2103 ha, là cái thanh ghi chứa cái giá trị SV. Ở đây mình update vô á, các bạn thấy là mình nhập là 20 nè, 20 thì ở bên này nó không có xuống, lúc nãy thì nó xuống, bây giờ nó không xuống nữa. Đó thì á, nó đang bị là gọi là ngãn tín hiệu, nó không có, do là hai lệnh này cùng gửi đi này, do hai cái này cùng on lên thì nó cùng gửi đi, cho nên là nó không biết là nó sẽ thực hiện lệnh nào, thì nó sẽ ưu tiên ở đây, nó ưu tiên nó thực hiện cái lệnh đầu tiên là cái lệnh trên này, cho nên là D0 vẫn còn cầm vô, nó nhảy nhiệt độ, nó vẫn chạy ok, nhưng mà cái BV thì vẫn nhảy, nhưng mà cái SV thì không có nạp xuống được, và lâu thì nó nhảy xuống một cái này. Như vậy là cái truyền thông mình không ổn định đâu, cho nên là mình sẽ viết làm sao đó để cho nó ổn định hơn. Thì ở đây mình sẽ thử viết đổi nó thành cái này là M0 đi ha, rồi mình sẽ viết một cái T0, rồi ở đây mình sẽ chèn vô một cái T0 giống như họ nữa, out T0 K 2 mili giây đi, 200 mili giây, rồi T0 200 mili giây, mình họ dùng 8029 hả. Bây giờ mình muốn viết hàng này thì bây giờ là thực hiện xong cái lệnh này thì mình mới nhảy qua lệnh này đi ha. Thì mình sẽ dùng là T0 đi, set
set mình chỉ set cái thằng ở dưới này, set M1 và reset M0 này ha, reset chính đó. Rồi sau đó là ở dưới này thì mình cũng tương tự như vậy, mình là M1 T1, rồi mình cũng viết tương tự như vậy, T1 K2. Rồi chỗ này mình sẽ mở xuống và LDT2 set M0 và reset M1. Rồi như vậy thử mình chạy thử ha. Chạy không? Cái này là T1 cho T2 là sai rồi. T1 đây nha. Đó, hai cái nó chớp qua chớp lại đã được. Thì bây giờ là mình coi thử nó chạy được chưa. Mình rờ đây thì nhiệt độ đã tăng nè, nhưng mà thằng này không tăng được, thằng này không nhảy được. Đặt lên 30 cũng không chạy, tức là cái chương trình của mình không ổn, nó không chạy. Không chạy. Vậy thì nó có một cái nữa là mình dùng trong cái chương trình nó dùng cái lệnh là M8029, là sau khi mà hoàn thành á, cái lệnh 8029 là cái lệnh hoàn thành. Cái lệnh hoàn thành cái đoạn lệnh trên này là mình dùng là M8029 xem. Ở dưới này mình cũng dùng lệnh là 8029 ha. Rồi. Đó, 8029. Chạy không? 8029 thì chạy được lệnh trên nè. Còn cái lệnh dưới này là lệnh dưới này là nhảy tùm lum hết, nó không có đúng. 400 mà sao nó gửi xuống dưới này còn 200 mà. Một cũng không gửi, vậy là ở dưới này nó không ok. Như vậy là 8029 này nó bị cái gì đó sai. Vậy thì mình sẽ sử dụng qua một lệnh khác ha. BLFM, tại vì có thể là nó bị trùng với nhau á. M4, M3, M2 đi ha. Dưới đây là mình dùng BLF M2, M3 là M2 và M3. Rồi sau đó là ở trên này mình chèn thêm mấy đoạn là LD LDB M2 thì là set M0. Mình cho xung cạnh lên đây, rồi xung cộng xuống thì LDF M2 thì set reset. Đầu tiên là reset M0 trước, reset M0, sau đó là set M1, còn lại là M3 ha, LDB M3
thì set em reset trước, reset M1 và LDF M3 thì set M0, tức là mình để cho cái này nó luân phiên nhau, nhưng mà nó phải đảm bảo là không cùng lúc nào nó truyền lệnh xuống hết, mà nó phải xen kẽ. Tức là khi thằng này mà hoàn thành xong nó sẽ phát ra mũi xung, on cái này lên một xung và nó tắt đi, và cái M2 này khi mà on lên á thì nó reset cho cái lệnh này, lệnh đọc, reset cho M0 là ngắt cái lệnh đọc, và sau đó là nó rớt cái xung đã xuống thì nó kích hoạt cái lệnh ghi. Rồi tương tự như vậy thì lệnh khi cũng vậy, nó cũng sẽ reset chính cái lệnh ghi và rớt xuống là nó set tiếp cái lệnh đọc. Cứ như vậy thì đọc ghi liên tục ha. Bây giờ mình thử này, 22.1 đó, các bạn thấy là xuống luôn rồi này đó. Còn cái này thì chúng ta sẽ cầm nó nhảy lên đó, liên tục. Ok, còn cái này là ví dụ như 33.6 đó, 148.9. ok chưa? Như vậy là chúng ta đã thành công trong cái việc là sử dụng lệnh ADR của kép ha. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi ha video. Thì nếu các bạn thấy hay thì các bạn hãy like và subscribe kênh của mình nhé. Bye bye.